Trong video hôm nay Tuấn sẽ hướng dẫn cho các bạn cách để chúng ta sử dụng được những công cụ mạnh nhất hiện nay để chúng ta có thể tạo ra hình ảnh, tạo ra âm thanh, tạo ra video, nhưng mà không phải sử dụng ở trên nhiều công cụ, mà chúng ta chỉ cần một công cụ duy nhất, chúng ta sẽ có thể sử dụng được rất là nhiều tính năng. Chúng ta có thể làm để mà phục vụ được các công việc chúng ta, từ thương mại cho đến anh chị có thể sử dụng để mà xây kênh. Rất là thú vị anh chị. Và video này cũng là một cách sử dụng rất là khác so với những công cụ mà mình được hướng dẫn trước đây anh chị. Nó khác như thế nào, nó đặc biệt như thế nào và nó có thể làm được những gì thì chúng ta cùng theo dõi trong video ngày hôm nay nhé. Đầu tiên chị nhìn ở trên màn hình chúng ta thấy một công cụ tên là Mi Bit PC Đường link mình sẽ để phần mô tả để anh chị dễ tìm Trong đây thì họ tích hợp rất là nhiều công cụ anh chị. Có thể là tạo video, tạo hình ảnh hoặc là tạo nhạc, rất là nhiều thứ anh chị, và nó rất là đặc biệt Có thể sử dụng được khá là nhiều tính năng ở trong đây. Ví dụ như khi mà vào đây rồi anh chị sẽ thêm chúng ta sẽ có khá là nhiều tính năng ở đây. Khi mà chúng ta kéo xuống anh chị sẽ thấy ví dụ như từ những hình ảnh này nè, chúng ta có thể kết hợp lại để chúng ta thay một bộ quần áo cho nhân vật này, hoặc là từ một cái mẫu ảnh và một sản phẩm thì họ có thể kết hợp để mà mẫu ảnh đó cầm sản phẩm anh chị. Hoặc là chúng ta cũng có thể cố định lại nhân vật, tức là chúng ta có thể tạo ra nhiều góc quay của nhân vật đó bằng cái tính năng là Consistent Character này anh chị. Rất là nhiều tính năng ở trong đây mà chúng ta hoàn toàn có thể sử dụng được. Với Mi Bit PC này thì chúng ta sẽ không cần phải sử dụng các công cụ riêng lẻ hiện tại để chúng ta có thể tạo ra từng tác vụ, mà anh chị chỉ cần một tài khoản trong Mi Bit PC và chúng ta có thể tạo ra rất là nhiều tác vụ Và trong đây có khá là nhiều thứ mà mình thấy nó rất là thú vị Ví dụ như ở đây anh chị có thể đưa một video lên và nó tự động nó tạo ra cái âm thanh cho video đó luôn Khá là hay anh chị. Nếu như bình thường chúng ta sử dụng thì chúng ta cực kỳ là khó trong việc mà kết hợp các công cụ này. Chúng ta sử dụng ở rất là nhiều nơi Bây giờ thì chúng ta chỉ cần một tài khoản và chúng ta sử dụng tất cả mọi thứ ở trong Mi Bit PC này anh chị. Đường link mình sẽ để phần mô tả Khi mà vào đây rồi chúng ta chỉ cần đăng nhập một tài khoản anh chị, rất là đơn giản Chúng ta bấm vào free launch này và sau đó chúng ta chỉ cần đăng nhập một tài khoản Gmail là được anh chị. Khi vào đây rồi anh chị có rất là nhiều tính năng mà chúng ta có thể sử dụng được Ví dụ như đây mình tạo video từ văn bản trước đi, mình tạo bằng một cái config UI này thì mình chỉ cần click vào đây Khi mà vào đây rồi anh chị sẽ kéo xuống dưới chúng ta mở rộng cái phần này ra để chúng ta xem cái phần hướng dẫn Và trong đây anh chị sẽ thấy nó khá là phức tạp Khi vào đây rồi thì một số anh chị sẽ khá là lo lắng bởi vì anh chị sẽ nhìn thấy một cái workflow như thế này, nó khá là phức tạp thì đôi khi anh chị sẽ không hiểu được nó là cái gì. Đây là một cái dạng workflow anh chị. Ví dụ như là khi mà chúng ta đưa một cái lệnh vào đây thì bắt đầu nó sẽ thực hiện từng cái tác vụ nhỏ nhỏ trong đây Sau đó nó sẽ ra kết quả chúng ta. Thì những anh chị mà sử dụng SD hoặc là anh chị mà sử dụng Flash thì rất là quen thuộc với lại việc này rồi. Nhưng mà một số anh chị mà chưa có sử dụng qua lần nào thì chúng ta có thể thấy nó khá là lạ lẫm Tuy nhiên mình sẽ hướng dẫn cho chị cách sử dụng rất là dễ dàng anh chị. Bởi vì trong đây họ đã tùy chỉnh rất là nhiều thứ Chúng ta chỉ cần đưa những hình ảnh đầu vào, hoặc là chúng ta đưa những văn bản, những video đầu vào thôi. Và chúng ta chỉ cần một click chuột thôi anh chị. Nên anh chị cũng có thể sử dụng được, mặc dù anh chị không cần phải hiểu quá nhiều về cái này anh chị. Vào đây thì chúng ta cũng có thể kéo xuống dưới để chúng ta xem thử về cái workflow này như thế nào, để cái cách sử dụng như thế nào Ví dụ như đây mình chọn một cái model để có thể tạo ra video từ văn bản đi, thì anh chị sẽ thấy là bước đầu tiên là chúng ta sẽ nhập cái phần prompt để chúng ta tạo ra cái video nè. Thì nó nằm ở đây nè anh chị, ở cái phần màu xanh này họ đã đánh dấu cho chúng ta nhập ở phần nào Bước thứ hai thì chúng ta sẽ cài đặt cái video đầu ra chúng ta như thế nào. Ví dụ như anh chị có thể điều chỉnh về cái tỷ lệ phân giải nè, có thể là chiều rộng của video, chiều ngang video như thế nào đó, rất đơn giản Và bước thứ ba là cái bước chúng ta nhận kết quả, cực kỳ đơn giản Mặc dù anh chị thấy workflow rất là phức tạp như vậy, nhưng mà họ đã tùy chỉnh tất cả mọi thứ để chúng ta có thể sử dụng ngay anh chị. Anh chị cũng không cần phải tùy chỉnh trong đây quá nhiều bởi vì mọi thứ nó đều đã sẵn sàng cho chúng ta sử dụng rồi. Khi vào đây rồi anh chị sẽ thấy bên đây là nó có một cái Open Launcher này để chúng ta sử dụng thì đơn giản là chúng ta bấm vào cái chữ Open Launcher này Đây. Đến bước này rồi thì chúng ta sẽ chọn một máy ảo để chúng ta có thể chạy được anh chị. Anh chị hiểu một cách đơn giản đó là chúng ta sẽ thuê một cái máy ảo ở trên đây để chúng ta có thể vận hành được Thay vì chúng ta phải đầu tư một PC rất là mạnh để mà chúng ta chạy thì chúng ta sẽ tốn chi phí đầu tư ban đầu rất là nhiều Trong khi đó chúng ta có thể thuê được trong đây một cái máy ảo để đấy phù hợp với cái nhu cầu của chúng ta. Và một cái điều đặc biệt nữa đó là khi mà chúng ta sử dụng trong đây thì nó sẽ tính thời gian theo như khi mà chúng ta sử dụng thực tế anh chị. Ví dụ như anh chị có thể sử dụng 1 giờ đồng hồ thì nó khoảng 0,49 đô nè,
ví dụ như cái gói đầu tiên này chẳng hạn, hoặc là một cái gói lớn hơn, tức là cái cấu hình máy lớn hơn á, thì anh chị có thể thuê kiểu như là 0,99 đô một giờ ha, cực kỳ rẻ anh chị, chưa đến 1 đô một giờ nữa. Và khi mà anh chị sử dụng trong đây á, thì chúng ta sử dụng bao nhiêu á thì nó sẽ trừ bao nhiêu ha, rất là tiện lợi cho chúng ta sử dụng. Ví dụ như trong Clean AI hoặc là Runway hoặc là Midjourney đi, những công cụ tạo video hoặc là tạo hình ảnh hiện tại đi, một gói hiện tại á, chúng ta mua có thể là 10 đô 20 đô gì đấy. Tuy nhiên khi mà chúng ta sử dụng trong một tháng đó, có thể là có tháng chúng ta sẽ sử dụng hết, có tháng là chúng ta sẽ không sử dụng hết, thì nó sẽ khá là phí ha. Còn trong đây á, nó được một cái lợi thế đó là khi mà chúng ta sử dụng bao nhiêu thì nó sẽ tự động nó charge cho chúng ta bao nhiêu ha. Và chúng ta cũng có thể giới hạn lại phần mà chúng ta chi trả ha anh chị, nên chúng ta sẽ không có bị vượt quá cái mức chi tiêu ha anh chị. Ví dụ như ở đây á, mình sẽ chọn một cấu hình máy là lớn nè, mình sẽ chọn ở cái instant chẳng hạn. Khi mà anh chị chọn cái gói càng lớn á, thì chúng ta cứ hình dung là máy tính chúng ta càng khỏe thì nó chạy cái tác vụ nó càng nhanh thôi, nhưng mà nó sẽ tốn chi phí nhiều hơn, đơn giản là vậy thôi ha. Khi mà chúng ta chọn đây rồi á, thì anh chị bấm vào đây ha, chọn Create Start ha, thì bắt đầu nó sẽ load cái workflow này cho chúng ta và chúng ta có thể sử dụng được ha. Anh chị sẽ chờ trong khoảng thời gian khoảng một vài phút ha, thì nó có thể làm được cho chúng ta ha. Ví dụ như tùy vào cái workflow mà chúng ta chọn á, có thể là nó sẽ nặng, ví dụ như những cái workflow mà tạo video thì nó sẽ nặng, thì anh chị có thể chờ nó mất một chút thời gian hơn ha. Ví dụ như ở đây á, mình chọn cái workflow mà tạo từ văn bản sang video á, thì nó báo cho mình á, là khoảng từ 1.5 đến 6 phút nè, để nó có thể set up được cái hệ thống ha. Chúng ta có thể hiểu đơn giản là anh chị chọn một cái máy ảo, sau đó nó cài một phần mềm vào một cái máy ảo đó, và sau đó chúng ta chạy phần mềm ở trên máy ảo đó để chúng ta tạo ra video. Chúng ta hiểu một cách rất là đơn giản như vậy. Ok anh chị, sau khi mà chúng ta chờ khoảng 1-2 phút á, thì nó đã load xong cái workflow cho chúng ta. Thì bây giờ chúng ta sẽ sử dụng như thế nào đây? Lúc nãy ở bên ngoài á, thì họ đã hướng dẫn cho chúng ta cách sử dụng rồi. Tức là chúng ta chỉ cần nhập cái phần test room vào đây. Ở cái khung màu xanh này anh chị sẽ thấy ở đây có phần là positive room này ha, tức là phần test room á. Khi mà chúng ta nhập vào đây rồi á, thì chúng ta sẽ bắt đầu chọn về kích thước của video, ví dụ như ngang là bao nhiêu, dọc là bao nhiêu đấy, thì chúng ta có thể chọn, và sau đó chúng ta chỉ cần một nút click thôi là chúng ta đã tạo ra được video ha. Nhìn thì có vẻ là nó khá là phức tạp, tuy nhiên á, cách sử dụng nó cũng rất là dễ thôi anh chị. Ví dụ ở đây á, khi mà chúng ta mở lên á, thì nó có một cái room cố định như thế này, và tỷ lệ khung hình á, thì chiều rộng là 848 pixel ha, và chiều cao là 480 pixel chẳng hạn. Họ đã set up sẵn cho chúng ta ha. Ví dụ như bây giờ mình không cần chỉnh sửa gì hết á, mình chạy thử room này để anh chị có thể hình dung được cách hoạt động như thế nào ha. Sau khi mà chúng ta hiểu rồi thì chúng ta sẽ điều chỉnh lại ha. Ở đây chúng ta chỉ cần bấm một nút ở đây ha. Ở đây anh chị sẽ thấy có cái chữ là queue nữa ha, tức là hàng đợi á, thì chúng ta chỉ cần click một click để thôi ha. Thì ở đây anh chị sẽ thấy ha, bắt đầu những cái khung màu xanh nè, nó sẽ bắt đầu nó chạy ha, nó sẽ thực hiện từng tác vụ trong đây, và khi nào mà thực hiện xong á, thì anh chị sẽ thấy có kết quả hiện ra cho chúng ta ha. Ví dụ như anh chị sẽ thấy ở đây nó sẽ chạy cho mình từng phần như thế này. Anh chị cứ hiểu là khi mà tạo video á, thì họ sẽ cần tạo ra từng thành phần ha. Chúng ta cứ hiểu rất là đơn giản như vậy. Ở đây chúng ta gọi là từng nốt đó anh chị. Thì khi nó chạy thì nó sẽ tạo ra cho chúng ta cái video hoàn chỉnh ha. Ví dụ như anh chị sẽ thấy ở đây video nó đang tạo ra cái bước này. Đó. Nó đã chạy được cái phần màu xanh nè, đến đây ha anh chị. Những cái phần nào mà khung màu xanh á, tức là cái phần tác vụ của cái công việc ở trong cái flow đó nó đang làm việc ha anh chị. Khi mà nó làm xong tất cả mọi thứ á, thì nó sẽ hiển thị ra chúng ta kết quả ha. Chúng ta chỉ cần bấm vào nút Q giống như lúc nãy mình nói á, và chúng ta sẽ chờ đợi ha, thì nó sẽ tạo ra chúng ta video hoàn chỉnh ha anh chị. Ok ha anh chị, sau khi mà chúng ta chờ đợi thì chúng ta cũng đã có kết quả ha. Anh chị có thể thấy được kết quả video chúng ta nằm đây. Vậy thì kết quả này á, nó sẽ nằm ở đâu? Và chúng ta làm sao để có thể download cái video này về? Rất đơn giản thôi anh chị sẽ thấy bên tay phải ha, nó có một cái phần file nè, anh chị sẽ thấy ở đây nó có khá nhiều phần ha, và anh chị sẽ thấy ở đây nó có một cái mục là output ha. Chúng ta chỉ cần vào cái mục output này thì anh chị sẽ thấy kết quả nằm trong đây ha. Đây, video chúng ta nằm ở đây. Chúng ta muốn download về cũng rất đơn giản anh chị sẽ thấy ở đây có cái nút 3 chấm ha. Chúng ta nhấp vào đây và chúng ta chọn download. Vậy là xong anh chị. Chúng ta có thể tạo ra một cái video trong đây cũng khá là dễ dàng ha. Mình sẽ tạo một video khác cho anh chị xem ha. Ví dụ như bây giờ mình sẽ đổi cái phần rơm này, mình bỏ hết phần rơm này đi. Mình sẽ viết lại một cái phần rơm kiểu như là một cậu bé đang đi trong rừng với một chú thỏ theo phong cách hoạt hình chẳng hạn. Thì mình sẽ có một cái phần rơm giống như thế này. Thì anh chị sẽ hỏi là phần rơm này chúng ta có thể viết như thế nào. Anh chị có thể mô tả bằng tiếng Việt, chúng ta dùng Google dịch cho dịch cũng được, hoặc là anh chị sẽ nhờ ChatGPT để viết cái phần rơm này cho anh chị. Rất là đơn giản anh chị, phần rơm này cực kỳ đơn giản ha. Rồi ở trong đây ví dụ như tỷ lệ khung hình mình sẽ chọn lại, sau đó mình bấm vào nút Q ha, cũng giống như lúc nãy thôi. Thì nó sẽ bắt đầu thực hiện các tác vụ anh chị, và cuối cùng chúng ta sẽ ra một cái video hoàn chỉnh.
Khi mà video hoàn chỉnh rồi á, anh chị có thể từ cái video đó anh chị upscale lên, lớn lên chẳng hạn, hoặc là chúng ta có thể sử dụng luôn cũng được. Trong đây á, khi mà mình sử dụng anh chị nên là để cái phần width và phần height này nhỏ nhỏ thôi anh chị. Chúng ta đừng có để lớn quá. Ví dụ như nếu mà anh chị để ở chất lượng mà Full HD thì nó sẽ tạo ra video cực kỳ lâu ha. Chúng ta nên tạo một cái video với chất lượng ở mức trung bình thôi. Nếu mà video đó anh chị thấy ổn á, thì chúng ta có thể upscale nó lên để chúng ta có thể sử dụng được ha. Ở đây ví dụ như mình sẽ tạo một cái video vuông đi. Ok anh chị, chúng ta đã có kết quả cho cái test room này rồi hả anh chị? Anh chị sẽ thấy ha, ở đây nó ra một số cái output như thế này. Thì anh chị sẽ download cái output mà có cái chữ Config UI này ha. Nó khoảng 3,4 MB ha. Ở đây mình sẽ download cái output này. Chúng ta chỉ cần nhấp vào nút 3 chấm này ha, chúng ta bấm vào download ha, và chúng ta sẽ xem thử kết quả như thế nào ha. Ok anh chị, đây là kết quả ha. Ở đây là mình tạo ra một cái video vuông mô tả về một cậu bé đang đi dạo trong rừng với một chú thỏ theo phong cách là hoạt hình ha. Thì trong công cụ này á, nó cũng đã tạo ra cho mình một cái video giống như thế này ha anh chị. Khá là đẹp ha. Màu sắc nó cũng rất là ok ha. Ok anh chị, đó là workflow về test to video ở trong Mi Mix PC ha. Và chúng ta có thể sử dụng nó rất là dễ dàng thôi. Như anh chị thấy trên màn hình á, ở đây chúng ta cũng có một tính năng khác, đó là tính năng về thay đổi quần áo ha. Thì thay đổi quần áo này có rất là nhiều công cụ AI có thể sử dụng được rồi. Mình cũng đã demo trên video mình rồi, ví dụ như Clean AI này hoặc là Stylezen của Việt Nam ha, thì đều có thể thực hiện được. Thì tính năng này mình tạm thời mình bỏ qua ha. Mình sử dụng một tính năng cực kỳ hay anh chị, đó là tính năng mà thay thế một vật, một sản phẩm vào một người mẫu anh chị. Anh chị có thể thấy ở đây demo nè, là một sản phẩm như thế này và một người mẫu họ cầm cái sản phẩm này. Rất là hay ha. Hiện tại thì đang ít công cụ AI có thể làm được việc này, để chúng ta sử dụng thử tính năng này ha. Chúng ta cũng click chọn vào Config UI này ha anh chị. Và đây chúng ta cũng expand phần đây ra để chúng ta có thể xem được những phần mà họ giới thiệu, họ hướng dẫn chúng ta sử dụng như thế nào ha. Cũng rất đơn giản ha. Ví dụ như đây có một cái mẫu áo nè và một nhân vật nè, thì chúng ta chỉ cần đưa mẫu áo, đưa nhân vật vào và nó tự động nó kết hợp rồi chúng ta ha. Rất là dễ dàng ha anh chị. Khi mà sử dụng trong đây á, một cái phần mà mình rất thích đó là những anh chị mà chúng ta không hiểu về những workflow này, chúng ta vẫn có thể sử dụng được ha, một cách rất là đơn giản thôi. Ở đây chúng ta có thể điều chỉnh được những tỷ lệ hình ảnh này, về kích thước hình ảnh như thế nào chúng ta đều có thể điều chỉnh được ha. Và cuối cùng thì chúng ta sẽ có một cái sản phẩm hoàn chỉnh ha. Để sử dụng thì chúng ta cũng sẽ bấm vào Start ha. Và ở đây mình cũng sẽ chọn một cái máy ảo ha anh chị. Ví dụ như đây mình sẽ chọn một cái máy lớn như thế này, Instant ha, 0,99 đô cho đồng 1 giờ, và mình sẽ giới hạn lại là 30 phút ha. Tức là giới hạn 30 phút này có nghĩa là khi mà chúng ta sử dụng hết 30 phút thì tự động nó sẽ cảnh báo và nó sẽ dừng lại anh chị, để chúng ta kiểm soát chi phí thôi chứ không gì. Nếu mà anh chị muốn thì anh chị có thể đặt nó cao hơn. Chúng ta cũng bấm vào Restart ha, và nó cũng sẽ bắt đầu nó setup hết anh chị, giống như lúc nãy mà chúng ta làm video á. Thì về cái cách làm của các workflow á, nó đều giống nhau hết anh chị. Chúng ta cũng vào chúng ta xem thử nó hoạt động như thế nào, nó có hướng dẫn chi tiết như thế nào. Sau đó chúng ta bấm vào Start ha, chúng ta chọn máy ảo và chúng ta bấm vào Restart ha. Sau đó nó sẽ set up một cái hệ thống cho chúng ta để chúng ta có thể chạy được cái Config UI đó. Sau đó thì chúng ta cứ làm theo cái phần hướng dẫn thôi, rất đơn giản thôi anh chị. Tất cả workflow trong đây thì nó đều chạy theo một cách như vậy ha. Nhưng mà mỗi workflow á, thì nó sẽ có một cái tính năng riêng. Ví dụ như tạo video này, hoặc là tạo hình ảnh này, hoặc là tạo về phần âm thanh á. Trong đây có một cái Config UI mà tạo ra cái phần âm thanh đó chị. Tức là chúng ta chỉ đưa một cái video cơ bản lên thôi ha. Và video đó không có âm thanh ha. Nó sẽ tự động nó dựa vào video đó. Ví dụ như tàu lửa chạy ngang á, thì nó sẽ có cái tiếng của tàu lửa ha. Hoặc là một chú chó chạy đi chơi chung với chủ á, thì cái chú chó nó có thể là sủa lên ha. Rất là hay ha. Một chút nữa mình sẽ demo phần cuối video này cho anh chị xem ha. Ok anh chị, sau khi mà chúng ta load xong cái workflow này thì bây giờ chúng ta sẽ đưa những hình ảnh lên ha. Thì hình ảnh sẽ gồm có hai phần. Thứ nhất là hình ảnh về sản phẩm, và thứ hai là hình ảnh về người mẫu cầm sản phẩm đó ha. Thì chúng ta sẽ bắt đầu upload hình ảnh lên ha anh chị. Đầu tiên ở đây mình sẽ chọn hình ảnh về sản phẩm của mình nè, mình sẽ đưa hình ảnh về sản phẩm mình lên. Còn ở đây thì hình người mẫu thì chúng ta sẽ đưa hình người mẫu mà cầm một sản phẩm bất kỳ ha anh chị, để chúng ta có thể thay thế sản phẩm chúng ta vào đây. Ở cái bước thứ ba này chúng ta sẽ tiếp tục đưa cái hình ảnh mà người mẫu cầm một cái sản phẩm bất kỳ ha, và chúng ta sẽ chọn cái phần nào mà chúng ta cần thay thế ha, bởi vì AI nó sẽ cần biết là chúng ta cần thay thế chỗ nào anh chị. Ví dụ như khi mà chúng ta đưa lên đây thì mình sẽ tô cái phần này, phần túi này nè, để mà mình có thể thay thế ha. Thì để tô phần túi này cũng rất đơn giản, chúng ta upload hình ảnh lên, sau đó chúng ta chuột phải nè, chúng ta chọn vào Open in Mask Editor ha. Anh chị thấy đây có một dòng này ha, chúng ta click vào đây và chúng ta có thể chọn vùng đây ha. Thì để chọn cái vùng mà lớn lớn hơn anh chị có thể chọn vào phần thickness nè, chúng ta kéo lớn lên tí ha, chúng ta tô phần này ha. Anh chị chỉ cần tô cơ bản thôi ha, chúng ta không cần phải tô chính xác đâu. Sau khi mà tô xong thì chúng ta bấm vào phần Save ha.
Tiếp tục ở dưới đây á, thì chúng ta sẽ đưa lại cái hình ảnh sản phẩm của chúng ta. Ví dụ như đây á, là mình muốn thay thế cái túi này vào trong người mẫu cầm cái túi bất kỳ, đúng không? Thì mình cũng sẽ chọn cái túi này và mình cũng sẽ chọn lại cái phần mask, tức là cái phần mà thay thế cái phần nào. Bởi vì đôi khi chúng ta đưa cái hình sản phẩm lên á, hình ảnh sản phẩm của anh chị nằm ở trên một cái nền bất kỳ, ví dụ như nền này là nền về bãi biển đi, thì nó đâu có nhận biết được đâu là sản phẩm của chúng ta. Anh chị phải chọn được đúng sản phẩm thì nó mới hiểu được ha. Ví dụ như đây thì mình sẽ chọn cái sản phẩm này để mình có thể thay thế ha. Anh chị cũng chỉ cần đưa hình ảnh sản phẩm này lên và chúng ta sẽ chuột phải chọn vào Open in Mask Editor ha. Mình cũng sẽ chọn lại phần hình ảnh của sản phẩm này. Anh chị chỉ cần tô những phần cơ bản thôi, chúng ta không cần phải tô chính xác 100% đâu. Đấy, mình sẽ chọn như thế này. Ok anh chị, cũng chọn vào Save ha. Sau khi mà chúng ta đưa những hình ảnh này lên rồi thì anh chị có thể điều chỉnh cái phần size nè cho nó phù hợp với hình ảnh chúng ta ha. Ví dụ như anh chị đưa lên hình vuông, kích thước là 512 x 512 thì chúng ta để là như thế này ha. Tiếp tục á, chúng ta sẽ bấm vào cái nút Q này nè để chúng ta có thể thực hiện cái tác vụ này ha. Nó giống như là làm video lúc nãy thôi anh chị. Anh chị sẽ thấy sau khi mà mình bấm vào nút Q thì nó sẽ chạy lần lượt ha, nó chạy từ từ. Đây, nó đang chạy đến phần này. Rồi sau đó nó sẽ load ra một cái hình ảnh để chúng ta có thể xem trước, nó nằm ở đây. Cách sử dụng cũng khá đơn giản ha anh chị, chỉ cần vài cú click là chúng ta có thể thay thế được rồi. Ok ha anh chị, chỉ cần vài phút thôi là chúng ta đã có kết quả rồi. Đây, anh chị sẽ thấy nhân vật mẫu này đã cầm sản phẩm chúng ta. Thì chúng ta muốn lấy được cái hình ảnh này cũng rất đơn giản. Chúng ta vào lại phần Output nè. Ở đây nó sẽ có một cái hình ảnh ha. Đây, cái đuôi PNG đây, anh chị sẽ thấy chúng ta bấm vào cái nút 3 chấm này để chúng ta download về. Đây là sản phẩm cuối cùng chúng ta đã có đây anh chị. Khá đẹp ha. Trong đây có một tính năng mà nhiều anh chị làm video hoặc là anh chị làm hình ảnh, hoặc là làm truyện tranh, hoặc là làm về hoạt hình cực kỳ là thích ha. Đó là tính năng về cố định nhân vật ha anh chị. Chúng ta có thể cố định nhân vật ở trong đây và chúng ta sử dụng nền tảng là Flash ha. Một nền tảng rất là mạnh để chúng ta có thể tạo được hình ảnh ha anh chị. Ở đây anh chị sẽ thấy cái config UI này nè. Đó là Flash Consistent Character ha. Chúng ta có thể bấm vào đây chúng ta sử dụng ha. Đây là một trong những phần mà mình thấy rất là hay ha anh chị. Ví dụ như anh chị sẽ thấy với một mẫu ảnh như thế này nó có thể tạo ra rất là nhiều cái pose ha, tức là nhiều cái dáng, và chúng ta sẽ nhìn ở được nhiều góc độ của nhân vật đó anh chị, rất là đẹp ha. Chúng ta hoàn toàn có thể áp dụng cái config UI này để chúng ta tạo ra các góc độ nhân vật như thế này, bởi vì đôi khi chúng ta sẽ cần những cảnh quay từ phía trước hoặc là từ phía sau chúng ta có thể làm và kiểm soát nhân vật đó một cách hoàn chỉnh ha anh chị. Mình cũng bấm vào Start để mình sử dụng này ha. Sau khi mà chúng ta bấm vào thì chúng ta sẽ chọn một máy ảo ha, và mình nghĩ là mình sẽ chọn một cái máy lớn lớn hơn để chúng ta có thể làm nhanh hơn ha. Ở đây mình sẽ chọn một cái máy về last roll này đi, 1,49 đô một giờ chẳng hạn. Đây. Sau khi mà chúng ta đã load xong cái config UI này rồi anh chị, chúng ta sẽ bắt đầu đưa hình ảnh lên ha. Ví dụ đây anh chị sẽ thấy ở đây có một cái phần là load image ha, thì chúng ta sẽ đưa hình ảnh của nhân vật lên ha. Chúng ta chỉ cần đưa một hình ảnh thôi anh chị. Sau đó chúng ta sẽ bắt đầu chúng ta tạo ra nhiều cái góc cạnh của nhân vật đó. Ví dụ như đây mình có một nhân vật nam như thế này, mình sẽ kéo vào đây. Đây là nhân vật nam đây anh chị có thể thấy ha. Sau khi mà mình kéo vào đây rồi ở đây mình sẽ có thể điều chỉnh lại một tí về phần rơm ha, cho nó phù hợp bởi vì đây là nhân vật nam nè. Chúng ta sẽ điều chỉnh lại phần rơm. Ví dụ như dưới này mình sẽ điều chỉnh lại nhân vật này là một nhân vật nam ha, a man nè. Ở đây anh chị có thể mô tả nhiều một tí về nhân vật đó cho nó cụ thể ha, để mà khi mà AI nó tạo ra cho nhân vật thì nó sẽ sát hơn về cái yêu cầu chúng ta ha. Ví dụ như phần nhân vật này mình sẽ mô tả lại như thế này, khá là chi tiết như thế này anh chị. Ok ha, sau khi mà chúng ta mô tả rồi thì anh chị sẽ đưa lên đây một cái hình ảnh về cái pose ha, tức là những cái phần dáng nào thì anh chị có thể tải cái pose ở trong cái phần comment ha, mình sẽ để cái pose đó ha. Nếu mà anh chị thích thì anh chị có thể tìm những cái pose khác cũng được, còn mình thì mình sẽ sử dụng cái pose này. Tức là trong đây nó sẽ có nhiều cái hình dạng như thế này nè anh chị. Và AI nó sẽ bắt đầu nó tạo ra nhân vật này đứng theo những cái góc như thế này anh chị. Khá đẹp ha. Sau khi mà chọn xong hết thì chúng ta cũng chỉ đơn giản bấm vào cái nút Q Room ở đây. Và bắt đầu nó sẽ thực hiện cho chúng ta ha. Ok anh chị, chúng ta đã có kết quả rồi. Ở đây anh chị sẽ thấy ở đây mình sẽ có một số hình ảnh và nó theo cái pose giống như hồi nãy mình tạo ha. Khá là đẹp ha anh chị. Để mà xem được kết quả thì chúng ta vào phần output để chúng ta xem nè. Ở đây nó có một cái file là file hình ảnh nè, PNG này, chúng ta download về ha. Mình mở cho anh chị xem kết quả ha. Rất đẹp ha anh chị. Theo như cái pose lúc nãy mà mình chọn này, đây, những cái pose như thế này. Nhân vật đứng hoặc là nhân vật xoay ngang xoay dọc gì đấy. Đứng ngang đứng dọc chúng ta có thể nhìn ở nhiều góc độ khác nhau ha, thì nó tạo ra cho mình một nhân vật như thế này rất là độc nhất luôn ha anh chị.
nhìn một nhân vật, là hai nhân vật, và tất cả mọi nhân vật đều đồng nhất với nhau ha. Quần áo, kiểu tóc, màu da, rồi kiểu giày, tất cả mọi thứ ha anh chị. Rất đẹp ha. Từ đây chúng ta có thể sử dụng nó để chúng ta upscale lên, chúng ta có thể làm cho hình ảnh lớn hơn, chúng ta có thể sử dụng nó để mà chúng ta tạo video hoặc là tạo những hình ảnh tiếp theo nữa ha, tạo ra những cái phân cảnh hoạt hình, hoặc là chúng ta có thể tạo ra những phân cảnh mà truyện tranh đó anh chị, ở những góc độ khác nhau như thế này, rất là phù hợp cho chúng ta có thể sử dụng ha. Đây là một trong những tính năng mà mình nghĩ cực kỳ là hay ở trong công cụ này để chúng ta có thể sử dụng ha. Đó là tính năng mà để cố định nhân vật như thế này. Một tính năng nữa mình cũng thấy rất là hay ở trong Mimic PC này, đó là chúng ta có thể swap anything. Tức là thay vì chúng ta thay đổi quần áo hay là thay đổi giày dép thì anh chị có thể thay đổi tất cả mọi thứ ở trên một nhân vật ha. Ví dụ như nón này, hoặc là những túi xách là hồi nãy chúng ta có làm rồi đấy. Bây giờ chúng ta có thể thay đổi những cái thứ khác nữa anh chị. Thì anh chị có thể dùng bằng cách là chúng ta vào chữ swap anything này ha. Chúng ta click vào đây, chúng ta sẽ xem thử hướng dẫn của họ ha. Rất là phù hợp để chúng ta sử dụng khi mà chúng ta thay thế một cái sản phẩm anh chị. Chúng ta cũng bấm vào Start ha, và đây mình sẽ chọn một cái máy ảo như thế này. Chúng ta bấm vào Create and Start ha. Hầu như tất cả thao tác trong Mimic PC này đều giống nhau hết anh chị. Chỉ là chúng ta sử dụng với Comfy UI nào hoặc là chúng ta sử dụng workflow nào thì chúng ta sẽ thực hiện những cái tác vụ khác nhau thôi. Còn lại thì cái cách sử dụng nó đều như nhau hết anh chị. Và cách sử dụng nó cũng khá là đơn giản, bởi vì họ đã tối ưu hóa hết tất cả mọi workflow cho chúng ta chỉ cần vào đây và chúng ta sử dụng thôi, không cần phải tinh chỉnh nhiều, và chúng ta cũng không có cần phải mất thời gian trong việc mà tìm hiểu từng phần đó nó gồm những gì hết anh chị. Cơ bản là khi mà chúng ta sử dụng thì chúng ta cũng biết là chúng ta cần những gì, tức là chúng ta sẽ cần tạo ra những cái hình ảnh, những cái sản phẩm, những video. Còn việc mà anh chị muốn tìm hiểu sâu để chúng ta hiểu được tường tận những thành phần nó như thế nào thì nó cũng rất là tốt, nhưng mà không phải anh chị nào cũng có thời gian học, và cũng như là chúng ta không phải ai cũng có thể tiếp thu được những kiến thức đó anh chị. Đây rất nhanh chóng anh chị, chúng ta đã có rồi, và đây là một cái workflow cũng khá đơn giản thôi. Đây, cách sử dụng cực kỳ đơn giản anh chị. Ví dụ như đầu tiên ở đây chúng ta sẽ đưa hình ảnh lên trước nè. Ở đây mình có một cái hình ảnh kiểu như là một người đang đội nón màu vàng như thế này, mình sẽ đưa hình ảnh này lên ha. Rồi bây giờ tiếp theo chúng ta chỉ cần điều chỉnh cái phần prompt đây thôi. Ở đây nó có 2 ô. Đầu tiên nó hỏi mình là mình muốn thay thế phần nào. Thì đây mình muốn thay thế cái nón này đi chẳng hạn, thì mình sẽ gõ đây là a hat. Chúng ta sử dụng tiếng Anh ha. Và mình muốn thay thế nó thành cái gì? Ví dụ như anh chị có thể thay thế nó thành một cái nón bảo hiểm, hoặc là một cái nón cũng là một cái nón như thế này, nhưng mà chúng ta chọn màu khác chẳng hạn. Rất là dễ sử dụng ha. Ví dụ như bây giờ chúng ta thay thế nó thành một cái nón bảo hiểm màu trắng chẳng hạn ha. Đây anh chị, chúng ta chỉ cần gõ 2 phần như vậy thôi ha, và đưa hình ảnh lên. Thì chúng ta chỉ cần bấm vào nút Q là nó sẽ thực hiện cho chúng ta ha. Rất đơn giản thôi ha. Nó giống như tính năng mà inband trong một số công cụ chị, tức là chúng ta có thể thay thế một thành phần nào đấy bằng một thành phần khác anh chị. Ở trong Mixuni hiện tại cũng có một số tính năng kiểu như này, nhưng mà trong Mixuni thì chúng ta phải sử dụng gói năm ha, hoặc gì sử dụng gói tháng thì chúng ta sẽ cần phải sử dụng liên tục 12 tháng thì mới có thể hoạt động được ha. Còn trong đây thì chúng ta có thể sử dụng này rất là dễ dàng thôi. Còn nếu như anh chị muốn thay thế một sản phẩm thực tế chúng ta vào thì chúng ta sử dụng giống như cái workflow hồi nãy lúc nãy là mình thay thế một cái túi xách anh chị, thì chúng ta sử dụng workflow đó ha. Ok anh chị, chúng ta đã có kết quả rồi. Chúng ta đã chuyển một cái hình ảnh như thế này, và người đàn ông này đã đội một cái nón bảo hiểm màu trắng anh chị. Đây, nhìn nó rất phù hợp ha. Để mà sử dụng thì chúng ta cũng chỉ cần vào phần output nè, chúng ta bắt đầu download cái hình ảnh này về ha. Nhấp vào đây chúng ta download về là xong ha. Đấy anh chị, chúng ta có thể sử dụng rất là dễ dàng thôi ha. Đó là tính năng swap thing ở trong Mimic PC hết anh chị. Rất là hay, chúng ta có thể thay đổi bất kỳ thứ gì ở trong một bức ảnh ha. Và một cái tính năng mà mình nói từ đầu video đó là tính năng mà chúng ta có thể đưa một video lên và nó tự động nó tạo ra cho chúng ta âm thanh. Thì đây là một cái tính năng mà mình thấy nó rất là bá đạo ha. Hiện tại khi mà chúng ta sử dụng chúng ta tạo ra những video trong Clean AI hoặc Runway hoàn toàn không có âm thanh anh chị. Chỉ có một số công cụ AI ví dụ như Pika thì họ đưa phần âm thanh vào, nhưng mà Pika thì cơ bản họ tạo video cũng chưa đẹp lắm đâu. Nên khi mà tính năng này ra mắt thì mình nghĩ nó rất là phù hợp để mà chúng ta làm video ha. Bởi vì khi mà chúng ta làm một video dài anh chị đưa video lên và chúng ta phải đi tìm những phần short âm thanh chúng ta ghép vào cho nó phù hợp. Ví dụ như chiếc xe lửa chạy ngang thì nó phải có tiếng xe lửa này, hoặc là chú chó chạy ra ngoài đường thì phải có tiếng chó sủa ha, hoặc là cánh cửa mở ra thì phải có tiếng cánh cửa ha. Đó là những phần âm thanh nó rất là nhỏ thôi, nhưng mà khi chúng ta làm thì sẽ mất rất là nhiều thời gian để chúng ta tìm những phần short đó ha. Thì cái workflow này cái Comfy UI này nó có thể giải quyết được vấn đề đó rất là tốt ha.
Để mà chúng ta sử dụng được này thì anh chị kéo xuống ở dưới này nè, có cái phần là audio generation ha, và ở đây nó có một cái phần là audio nè, anh chị sẽ thấy không, một cái config UI này rất là lợi hại ha. Click vào đây chúng ta sẽ thêm thử ha. Cái config UI này thì cực kỳ là dễ sử dụng chị, bởi vì chúng ta chỉ cần đưa một video lên, chúng ta tùy chỉnh về kích thước video, bề ngang bề dọc như thế nào đó ha. Và sau đó thì chúng ta chỉ cần điền cái phần prompt, ví dụ như anh chị muốn có cái âm thanh gì hoặc là không muốn cái âm thanh gì thì chúng ta điền vào cái phần mà positive prompt và negative prompt ha, thì chúng ta có thể chạy được ha. Rất đơn giản thôi. Chúng ta cũng bấm vào phần start nè để mà chúng ta chạy ha. Và đây mình nghĩ là mình sẽ chọn một cấu hình lớn lớn một tí ha. Ví dụ như đây mình sẽ chọn một cái hình Pro như thế này, chọn instant nè, và chúng ta restart ha. Chúng ta cũng sẽ đợi để mà workflow này nó có thể load lên ha anh chị. Ok ha, chúng ta đã có một cái config UI đã được load lên như thế này rồi. Bây giờ nhiệm vụ rất đơn giản là chúng ta sẽ chọn video ha. Ở đây anh chị sẽ chọn video ở đây. Đây ví dụ mình có một cái video như thế này, một cậu bé đang đi chơi với một chú chó ngoài vườn ha anh chị. Video này đương nhiên là không có âm thanh rồi, bởi vì chúng ta tạo ra từ trong Clean AI hoặc là Runway đấy thì nó sẽ không có âm thanh đâu. Bây giờ chúng ta sẽ chọn video như thế này. Anh chị có thể chọn lại về độ phân giải trên đây nè, kích thước video á. Ví dụ như video của mình là video dọc thì anh chị để là video dọc, còn nếu không thì anh chị để video ngang ha. Còn nếu mà chúng ta để mà bị sai kích thước á, thì sau khi mà nó làm video xong thì nó sẽ rớp cái video đó lại của chúng ta ha, thì nó sẽ không có đẹp lắm anh chị, nó bị mất này mất kia ha. Đây video của mình là video dọc ha, mình sẽ để là 720 nhân cho 1280 ha anh chị. Ok, đây là chất lượng HD á. Rồi tiếp theo á, phần prompt và phần negative prompt á, anh chị có thể điền cũng được, không điền cũng được. Nếu như không điền thì nó sẽ tự động nó detect trong video của chúng ta nó có những cảnh vật gì ha. Còn nếu anh chị muốn điền thì anh chị cũng có thể điền ha. Và sau đó thì mình sẽ bấm vào phần Q này ha. Nó cũng bắt đầu nó thực hiện những cái tác vụ ha anh chị. Chạy qua từ video này, nó sẽ detect video chúng ta, xác nhận video chúng ta gồm có những cảnh gì. Sau đó nó sẽ chạy qua tất cả những cái node này. Và cuối cùng chúng ta sẽ có một cái video hoàn chỉnh, có âm thanh nằm ở đây ha. Ok anh chị, cực kỳ là nhanh chóng ha. Chúng ta mất đâu đó tầm 30 giây đến 1 phút là chúng ta đã ra một video như thế này rồi. Và đây là video kết quả ha. Anh chị sẽ xem thử video kết quả này ha. Anh chị sẽ thấy ha, trong cái phần kết quả chúng ta có cái tiếng chó sủa ha. Khi mà chú chó này chạy ra ngoài nó rất là phấn khích ha. Nó sủa lên và nó chạy theo và nó đô đùa với cậu bé ha. Rất là hay anh chị. Khi mà chúng ta làm video thì chúng ta rất là cần những cái phần âm thanh giống như thế này để chúng ta đỡ mất thời gian hơn rất là nhiều ha. Rồi bây giờ mình sẽ thử lại một video khác đi. Mình sẽ chọn một cái video nó phức tạp hơn một tí ha. Nó sẽ có nhiều cái nguồn âm thanh hơn, ví dụ chẳng hạn. Đây mình sẽ chọn video này, tức là có cái cảnh mình đang đi đến, mình mở cánh cửa ra và có một con sư tử nó đang đứng ở phía trước cửa ha. Video này mình sử dụng PK Edition đó anh chị. Hôm trước là mình có một video hướng dẫn cách làm này rồi ha. Thì video này á, theo như trí tưởng tượng của mình á, thì mình sẽ nghĩ là nó sẽ có cái tiếng bước chân đi đến nè, có thể là sẽ nhẹ thôi bởi vì cái khung cảnh đó nó tầm 1 giây thôi anh chị. Nhưng mà đặc biệt sẽ có cái tiếng mở cửa nè, và có thể sẽ có cái tiếng con sư tử nó gầm ha. Thì đó là mình nghĩ như vậy, để xem kết quả chúng ta nhận được nó như thế nào ha. Kết quả giống như những gì mà mình nghĩ ha anh chị. Có tiếng mở cửa và có cái tiếng sư tử gầm ha. Rất là hay ha. Đỡ biết bao nhiêu thời gian khi mà chúng ta làm video AI, khi mà chúng ta sử dụng và chúng ta đưa lên đây. Một cái config UI này nó có thể giải quyết rất là nhiều vấn đề ha anh chị. Ok anh chị, đó là Mi Mic PC và một công cụ AI có thể cho chúng ta rất là nhiều tác vụ. Chúng ta có thể sử dụng rất là nhiều workflow trong đây, tạo video, tạo hình ảnh, tạo audio, tạo rất là nhiều thứ trong đây anh chị. Và khi mà anh chị sử dụng trong đây á, thì chi phí nó cũng khá là rẻ ha. Ví dụ như trong phần demo video này của mình á, mình làm khá là nhiều thứ ha, thì nó đâu đó nó tầm 2 đô mấy đến 3 đô thôi anh chị. Trong khi đó khi mà anh chị sử dụng một công cụ AI mà chúng ta làm á, thì chúng ta sẽ tốn khá là nhiều chi phí cho các công cụ riêng lẻ ha. Và khi mà chúng ta sử dụng không hết á, giống như mình nói á, thì nó cũng sẽ chạc phí ở trong các công cụ riêng lẻ đó cho đến cuối tháng anh chị. Còn đối với Mi Mic PC này, khi mà anh chị sử dụng á, thì chúng ta có thể sử dụng bao nhiêu thì nó sẽ trừ phí cho chúng ta bao nhiêu thôi ha. Anh chị có thể xem được các gói trong Mi Mic PC này, chúng ta sẽ xem thử ha. Ở đây á, chúng ta sẽ có gói tháng và gói năm này. Ví dụ như hiện tại á, gói tháng đang là khoảng 6,98 đô cho một tháng ha, và chúng ta sẽ có 12 đô Reddit. 12 đô Reddit là nằm ở đây nè anh chị, phần balance nè ha, để chúng ta có thể sử dụng á. Và chúng ta có 50 GB để chúng ta lưu trữ các config UI á. Khi mà anh chị tải một config UI thì nó sẽ lưu vào đó anh chị. Đấy, chúng ta sẽ có thể sử dụng như thế này ha. Hiện tại á, mức giá mà họ
discount cho chúng ta đó là 50% anh chị cho tháng đầu tiên ha. Thì đây là một mức chi phí mình nghĩ rất là rẻ ha, để chúng ta có thể sử dụng được rất là nhiều cái Config UI và rất là nhiều tính năng ở trong đây. Anh chị có thể sử dụng ha, rất đơn giản thôi, theo như hướng dẫn ở trong video này của mình á. Nếu như đối với anh chị mà chưa sử dụng về Config UI trước đây á, thì chúng ta có thể thấy lạ lẫm nha, nhưng mà nó cũng không có quá khó để mà sử dụng đâu. Ví dụ như trong video này mình đã demo cho anh chị cách mà chúng ta có thể sử dụng rất là dễ dàng ha. Và đường link của công cụ này mình sẽ để dưới phần mô tả ha, anh chị có thể đăng ký một tài khoản dùng thử ha. Ok anh chị, nếu mà anh chị thấy video này hay, anh chị cho mình một like, một subscribe nhé. Rất cảm ơn anh chị và chúng ta sẽ gặp lại trong các video lần tới trên channel Nghề Công Sở. Bye bye anh chị.